Bạn ơi hãy nắm tay và nghe tôi kể này, một nơi với những câu chuyện của trái tim. Đặt vào đó thân yêu ước mơ, thật nhiều ước muốn hy vọng. Tình yêu đẹp tươi sẽ cho ta niềm tin. Cùng bạn tôi đến gieo mầm xanh, tỏa bóng mát tâm. Học cách đối mặt với thế giới. Có một thanh niên đáp thuyền đi chu du dọc dòng sông. Những gờn sông nguy hiểm chảy xiết ở khắp nơi, nhưng người lái thuyền đều vượt qua được từng cái một. Ông à, ông lái thuyền ở con sông này đã nhiều năm rồi phải không ạ? Từ năm 16 tuổi, đến bây giờ là tròn 50 rồi đó. Nói như thế, ông đối với con sông này hẳn nhiên là rất thân thuộc phải không ạ? Đương nhiên rồi. Chẳng trách mà với mỗi đoạn gần sông, ông đều thuộc hết. Tài lái thiệt tài tình, điêu luyện. Không như con nghĩ đâu. Thật ra đối với những đoạn sông gập gần, ta không hoàn toàn biết hết đâu. Thật thế ư? Ta chỉ biết chỗ nào nước sâu để có thể lựa việc chèo thuyền êm xuôi. Như thế không phải đã đủ sao? Anh hai, anh có bận không? Em có chút chuyện khó nghĩ quá. À, anh đang coi lại mấy tấm hình chụp được trong chuyến đi công tác tuần trước đó mà. Có chuyện gì nói anh nghe nào. Còn mấy tháng nữa là em tốt nghiệp đại học và đi làm rồi. Nghe mọi người nói, xã hội ngoài kia rất phức tạp. Em sợ mình không thích nghi được. Anh có lời khuyên nào cho em không? Để anh kể cho em nghe chuyện này nha. Tuần trước, anh đi công tác và gặp được một ông lão rất thú vị. Thế rốt cuộc, có đạo lý gì ở đây hả anh? Lúc đi làm, em sẽ tiếp xúc với bạn bè, đồng nghiệp. Hết giờ làm việc thì tiếp xúc với người nhà và bạn bè. Đồng nghiệp, người thân, bạn bè của em đều là nước sâu của em. Chỉ cần hiểu được họ thì xã hội dù có phức tạp đến đâu, cuộc sống của em cũng sẽ tĩnh lặng như mặt nước. Thế giới đúng là rất phức tạp, nhưng thế giới kỳ thực vô cùng đơn giản. Có nhiều vấn đề xem ra vô cùng phức tạp, nhưng cách giải quyết thường là rất đơn giản. Đừng để sự phức tạp làm mờ mắt, đừng để sự phức tạp che lấp tâm hồn. Hãy bình tâm một chút, thông minh một chút, thì trong cái phức tạp sẽ tìm ra con đường đơn giản nhất để đạt được điều mình muốn.